Xin chào quý vị, bánh này bánh nghĩa bánh tình, tấm lòng son sắc giữa mình với ta. Bánh này xin được cất ra, sáng như trăng sáng giữa ta với mình. Kính thưa quý vị, những khoảnh khắc rất tuyệt vời, rất ý nghĩa, những chiếc bánh ngọt ngào tượng trưng cho một tình yêu vĩnh cửu của dâu và chú rể đã cùng nhau tay trong tay chia ngọt sẻ bùi với những phần bánh găng gato rất là tuyệt vời. Thì ngay sau đây xin được trân trọng kính mời chú rể sẽ cầm chai rượu cũng như mở chai rượu của mình để rót lên chiếc nắp lên tình yêu ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Hôn thì chú rể rất là biết rồi, không biết mở rượu có biết không? Một chiếc bánh thật lớn có thật được quý vị được không ạ? Xin mời cô dâu và chú rể sẽ tay trong tay rót lên chiếc nắp lên tình yêu ngày hôm nay. Kính thưa quý vị, rượu là biểu hiện cho sự ân ái nồng cháy của tình yêu. Những dòng rượu đang chảy được ví như nước và mật ngọt. Nước để tưới cho tình yêu của hai bạn luôn luôn tươi thắm, mật ngọt để tô điểm cho hạnh phúc mai sau. Xin mời hai bạn sẽ cùng tiếp tục mở chai rượu thứ hai.